Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu về món rau câu đang rất được yêu thích, rau câu khoai môn, thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm. Cách làm rau câu này đơn giản không có khó, nhưng mà mình pha công thức làm sao cho thiệt là chuẩn nè. Rau câu vừa thơm, màu đẹp, khi mà mình để nguội không có bị ra nước và mình cắt cũng không có bị tách lớp. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món rau câu khoai môn này với Diễm nha. Vì đây là rau câu mình đổ thành từng lớp, vì vậy Diễm thấy cái nồi đựng rau câu rất là quan trọng. Mình nên chọn cái nồi có cái thành cao và cái đường kính nồi không có quá to. Như vậy nó sẽ giữ được rau câu, nó giữ cái hơi nước á, làm cho hơi nước không có thoát đi nhiều. Với công thức rau câu khoai môn này thì mình cần 3 cái nồi nha. Rau câu khoai môn này thì mình dùng rau câu giòn. Ở đây Diễm có 2 cái hiệu. Cái hiệu này là mình gọi là hiệu cái điện thoại đi. Thì Diễm có làm thử, Diễm thấy khi mà mình nấu nó bọt rất là nhiều và cái màu nó cũng không có được sáng lắm, cái mùi cũng không được thơm. Trong khi cái gói này á, thì Diễm thấy khi mà mình nấu không có bọt nhiều, cái màu trong hơn và nó không có nặng mùi rau câu. Nếu mà mình không có tìm được cái hiệu cái cúp vàng này á, thì mình dùng cái hiệu điện thoại cũng được ha, Diễm thấy ăn cũng ngon. Bây giờ mình đi nấu cái hỗn hợp nước rau câu trước, thì Diễm lấy cái nồi to nhất, Diễm cho hết cái gói rau câu vào luôn là 25g. Nước thì mình cho 1400ml, nếu mà cân là 1400g, mình nên cân như cho nó chính xác nha. Mình cho nước vào trong rau câu như vậy, rồi mình ngâm ít nhất là 30 phút ha. Diễm thấy mình nên ngâm từ 1 tới 2 tiếng thì rau câu khi mà mình đổ xong nó không có bị ra nước. Để đổ cái này thì tùy mình có cái khuôn như thế nào. Diễm có 10 cái ly này, mỗi ly nó có cái dung tích là 220ml á, thì Diễm thấy cái công thức này nó vừa đủ cho 10 ly luôn. Mình cũng có thể đổ trong một cái khuôn lớn. Mình chuẩn bị ở đây là 200ml nước nha, và mình sẽ pha màu. Thì Diễm thấy mình nên dùng cái tinh chất khoai môn á, mình dùng 1/8 muỗng cà phê. Tinh chất khoai môn thì Diễm dùng cái hiệu này. Mình cho không có nhiều đâu nha, mình chỉ cần cho chút xíu thôi. Như vậy khi mà mình để lâu á, cái màu này nó cũng không có lem ra cái phần rau câu màu trắng. Đó, như mình thấy ở đây cái màu rất là nhạt luôn, như vậy là đẹp lắm rồi. Để ở đây, bây giờ Diễm đi chuẩn bị cái rau câu khoai môn. Diễm có ở đây là 200ml sữa tươi không đường. Và để cho béo ngon hơn á, thì Diễm có thêm 200ml nước cốt dừa. Hoặc là mình cũng có thể thay bằng 200ml kem tươi hoặc là kem béo thực vật đều được. Và để tạo màu đồng thời cái mùi thơm đặc trưng á, cho cái khoai môn á, thì Diễm có 25g bột trà sữa khoai môn. Diễm dùng hiệu này nha, cái hiệu của Thái Lan. Ở Na Uy á, thì mình mua trong tiệm Việt là có ha. Nếu mà mình không tìm được cái bột trà sữa khoai môn này á, thì mình có thể dùng tinh chất khoai môn rồi mình cho thêm bột sữa vào cũng được. Nhưng mà có cái loại này thì Diễm thấy cái mùi nó thơm, đồng thời nó ra cái màu cũng đặc trưng của khoai môn rất là ngon, mà làm lại nhanh gọn nữa. Mình cho bột trà sữa khoai môn này vào chung với lại hỗn hợp sữa và nước cốt dừa. Khuấy tan rồi mình để ở đây. Bây giờ mình quay trở lại với lại cái hỗn hợp nước rau câu. Diễm đã ngâm ở đây được khoảng gần 2 tiếng luôn đó. Rồi bây giờ mình nấu nha. Đường thì mình cho vào 300g. Diễm thấy cái lượng đường này thì rất là vừa. Diễm cho thêm vào 1/5 muỗng cà phê muối là khoảng 1g. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp và mình bật cái lửa lớn nhất mình nấu nha. Vì bếp điện từ đó, vì vậy lúc mà Diễm nấu thì Diễm cứ khuấy nhẹ nhàng như vậy, tránh cho rau câu nó bị dính ở dưới cái đáy nồi. Mình để cái lửa lớn mình nấu cho nhanh nha. Và mình khuấy đều. Khi mà mình thấy nước rau câu bắt đầu nó sôi nhẹ lên như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình nha. Mình đừng có để nó sôi quá thì nó dễ bị trào đó. Rồi bây giờ nếu mà có bọt thì mình hớt bọt cho sạch. Nếu mà mình dùng cái gói rau câu mà cái điện thoại lúc này bọt rất là nhiều luôn và nó đặc lắm. Sau khi hớt bọt thì Diễm để cho nó sôi nhẹ thêm khoảng 1 phút. Mình múc lên, mình thấy cái rau câu nó trong vắt như vậy là được nha. Bây giờ mình sẽ chia cái rau câu này ra làm 3 phần. Đầu tiên Diễm lấy cái nồi nhỏ nhất và Diễm cân ra là 300g cái nước rau câu. Đó, lưu ý là 300g ha. Rồi mình lấy 200ml nước hồi nãy mình có pha cái tinh chất khoai môn đó mình cho vào. Mình bật cái lửa lớn lên nha. Và mình đợi cho cái nước rau câu này nó sôi trở lại. Mình hạ xuống cái lửa nhỏ. Nếu mà có bọt thì mình hớt bọt cho sạch nha. Thì lúc này mình cứ giữ cái nồi rau câu trên bếp. Mình để cái lửa nhỏ cho rau câu nó nóng, nó không có bị đông lại.
Rồi mình lấy cái nồi thứ hai á, mình cân ra đây là 400g nước rau câu. 400g nước rau câu này á, thì mình sẽ pha cái rau câu sữa dừa. Lấy 200ml nước cốt dừa còn lại đó mình cho hết vào. Và mình có thêm ở đây là 200g sữa đặc có đường. Rau câu Việt Nam á, thì phải có sữa đặc có đường mới ngon nha. Nó tạo cái độ béo thơm, đồng thời cũng có cái vị ngọt nữa. Rồi mình cũng bật lửa lên, nhưng mà lúc này thì mình bật lửa trung bình thôi. Và mình khuấy cho cái hỗn hợp này nó hòa đều với nhau. Nó tỏa khói lên là được, mình đừng có nấu sôi sẽ làm giảm cái độ béo nha. Sau đó mình sẽ hạ xuống cái lửa nhỏ. Phần rau câu còn lại thì Diễm lấy cái hỗn hợp trà sữa khoai môn hồi nãy mình pha đó, mình cho hết vào luôn. Rồi mình cũng bật cái lửa trung bình nha, mình khuấy cái hỗn hợp này cho nó thiệt là đều, đồng thời mình thấy cái hơi nước nó tỏa lên đó, thì lúc đó mình sẽ hạ xuống cái lửa nhỏ. Đối với sữa hay là nước cốt dừa hay là kem tươi đó thì mình không có nên nấu sôi ha, nấu sôi sẽ làm giảm cái độ béo. Và lúc này á, mình sẽ giữ 3 cái nồi rau câu này trên bếp, mình để cái lửa nhỏ nha, bếp chỉ có 9 số thì Diễm để số 3. Và thỉnh thoảng á, trong thời gian đợi những cái lớp rau câu mà nó đông á, thì mình phải tới mình khuấy. Tại vì nếu mà mình không khuấy nó sẽ có một cái lớp màng ở trên làm cho rau câu nó không có được trong. Rồi bây giờ mình đi đổ ra khuôn nha. Đầu tiên á, thì mình sẽ đổ cái lớp rau câu trà sữa khoai môn trước. Diễm múc ở đây là khoảng chừng 40ml nè. Tại vì dưới cái đế của cái ly lúc nào nó cũng nhỏ hơn cái miệng ly đó. Vì vậy mình nên múc khoảng 40ml thôi. Sau đó mình sẽ để cho rau câu này nó đặc lại nha. Nếu mà mình muốn nhanh á, thì mình có thể dùng cái quạt á, mình thổi như vậy. Thời gian á, thì nó khoảng 4 cho tới 5 phút. Cũng tùy cái nhiệt độ nhà mình và mình có thổi quạt hay không. Trước khi mà đổ lớp tiếp theo, lớp thứ hai á, thì mình luôn kiểm tra rau câu đã đạt hay chưa, nó đông chưa. Dùng tay mình ấn vào, mình thấy nó đã se mặt, đồng thời nó có cái độ đàn hồi. Như vậy thì mình đổ lớp thứ hai vào, nó không có bị chìm xuống nha. Cái lớp rau câu trong này á, thì Diễm dùng cái muỗng mình ăn cơm, muỗng canh đó. Diễm cho thì nó khoảng 12ml à. Đó, mình cho một muỗng canh vào. Rồi mình cũng đợi cho nó nguội nha. Thời gian thì Diễm thấy nó khoảng từ 3 cho tới 4 phút. Trước khi đổ mình cũng kiểm tra. Đó, mình sờ vào mình phải thấy nó se mặt. Và giống như nó săn lại luôn. Thì mình lấy cái lớp rau câu sữa dừa đó mình cho vào. Cái này thì Diễm cho là 40ml ha. Sau đó mình cũng đợi cho nguội nha. Cái lớp rau câu sữa dừa này thì Diễm có canh đó, thì nó cũng khoảng 5 tới 6 phút nó mới đông đặc lại. Rồi mình cho tiếp một cái lớp rau câu trong lên trên, cũng khoảng một muỗng canh thôi. Mình nên đổ cái lớp này mỏng thôi ha, không có nên dày. Đó, mình kiểm tra, mình thấy nó đã đông lại, thời gian khoảng 3 phút. Thì mình cho cái lớp rau câu trà sữa khoai môn. Cái này thì lúc này Diễm múc nó khoảng 45ml đó. Mình đợi cho cái lớp rau câu trà sữa khoai môn này nó đông lại. Rồi mình tiếp tục mình đổ một cái lớp trong là khoảng 1 muỗng canh. Mình lắc nhẹ về cho nó trải đều ra ha. Rồi mình đợi cho cái lớp trong này nó đông lại. Mình tiếp tục mình cho một lớp rau câu sữa dừa lên. Cái này Diễm múc khoảng 40ml nha. Mình cũng kiểm tra, lưu ý mình ấn vào, mình phải thấy nó đặc nha. Tại vì nếu chỉ se mặt thôi mà mình đổ thêm một lớp lên đó, thì nó dễ bị, giống như nó bị lỏng xuống dưới đó, nó bị trũng. Và cuối cùng á, thì mình cho cái lớp rau câu trà sữa khoai môn. Vậy tổng cộng á, sẽ là 3 lớp rau câu trà sữa khoai môn, mỗi lớp á, nó khoảng 50ml. 2 lớp rau câu sữa dừa thì nó khoảng 40ml. Và 4 lớp rau câu trong thì mỗi lớp nó khoảng 1 muỗng canh đó, khoảng thôi, khoảng 12ml à. Sau khi đổ xong thì mình đợi cho rau câu nó nguội hoàn toàn, rồi mình mới mang mình cất vào trong tủ lạnh nha. Diễm thấy cái rau câu này mình ăn lạnh hay ăn nguội đều ngon. Rau câu này thì Diễm đã để nguội được 3 tiếng rồi. Như mình thấy ở đây, cái mặt rau câu rất là bóng và đẹp ha. Và từng lớp á, mình nhìn ở ngoài cái thành ly thì mình thấy chưa rõ, nhưng mà khi mà Diễm cắt ra đây thì mình sẽ thấy từng lớp rõ đẹp lắm. Rau câu á, mình lấy ra dễ dàng. Mình dùng á, cái dao mỏng ha, hoặc Diễm dùng cái này là cái trộn bột nhỏ nè. Diễm khơi nhẹ ra thôi, cho không khí nó vào là nó tách ra được à. Để Diễm cắt ra thử cho mình xem nha. Mình thấy rau câu mình đổ đúng á, mình ngâm đủ thì cái màu rất là bóng đẹp luôn. Mình xem những cái lớp ở bên trong nè.
Để rau câu không có bị ra nước á, thì mình phải ngâm rau câu đủ. Đồng thời khi mà mình cho những cái hỗn hợp nguyên liệu khác vào thì nồi rau câu nó phải sôi hoặc nó tỏ hơi nước lên thật là nhiều. Những cái lớp nó không tách nhau á, thì khi mà mình đổ cái lớp tiếp theo á, cái rau câu nó phải nóng thì tự động nó sẽ bám chặt ha. Rau câu này Diễm có để thử trong tủ lạnh 2 ngày thì Diễm thấy cái màu nó cũng không có bị lem, rất là đẹp. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món rau câu khoai môn này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.